phải ảnh chụp lén vội vã, cũng không phải góc quay mờ nhòe thường thấy của paparazzi, mà là những khung hình khá rõ ràng, đủ để người xem nhận ra người đàn ông trong ảnh chính là Phùng Thiệu Phong. Điều khiến cộng đồng mạng sững sờ không phải là việc anh xuất hiện ở nơi công cộng, mà là bàn tay anh đang nắm chặt tay một người phụ nữ khác một cách tự nhiên và tình tứ đến mức không cần bất kỳ lời giải thích nào. Hai người xuất hiện tại một khu phố yên tĩnh, không quá xa trung tâm, nơi thường được các cặp đôi chọn làm điểm dạo chơi vì không khí riêng tư. Phùng Thiệu Phong mặc trang phục giản dị, áo khoác tối màu, mũ lưỡi chai kéo thấp, nhưng dáng đi và khí chất vẫn rất dễ nhận ra. Người phụ nữ đi bên cạnh anh có vóc dáng thanh mảnh, ăn mặc tinh tế nhưng không phô trương. Cô không né tránh ống kính, cũng không tỏ ra căng thẳng. Ngược lại, từng cử chỉ của cô đều toát lên sự thoải mái, như thể đã quen với việc sánh bước bên cạnh anh. Khoảnh khắc khiến cư dân mạng bàn tán nhiều nhất chính là khi hai người nắm tay nhau đi qua con phố nhỏ, bàn tay đan vào nhau rất chặt, không phải kiểu nắm tay dè dặt, cũng không phải hành động mang tính đối phó trước ánh nhìn xung quanh, mà là sự gắn bó tự nhiên của hai người đang ở trong một mối quan hệ ổn định. Phùng Thiệu Phong thỉnh thoảng cúi đầu nói gì đó, người phụ nữ bên cạnh mỉm cười, đôi mắt cong lên rất dịu, có lúc anh còn dùng tay còn lại che gió cho cô, một cử chỉ nhỏ nhưng đủ để thấy sự quan tâm rất thật.